Chào các bạn, hôm nay Tú Dân Cooking vào bếp làm bánh mì sandwich sữa cacao. Mình rây mịn bột mì, thêm đường, thêm men, thêm muối. Bật máy ở tốc độ thấp nhất, mình cho từ từ sữa tươi không đường đã để thật lạnh vào. Mình trộn thật đều. Khi bột đã thấm đều sữa thì mình dừng lại. Vét sạch thành âu. Lúc này bột là một khối lộn nhổn chưa kết dính, nên mình đậy kín mặt bột rồi để âu bột vào ngăn mát tủ lạnh, cho bột nghỉ 20 phút. Trong thời gian này, mình trộn cacao với sữa tươi không đường, để lát nữa mình sẽ nhồi cacao với 1/4 bột. Sau thời gian nghỉ, bột đã có sự kết dính. Mình bắt đầu nhồi bột với tốc độ thấp nhất. Mình cho từ từ bơ lạc đã để lạnh mềm ở ngăn mát vào. Tiếp tục nhồi cho đến khi bơ gần tan hết, thì mình tăng dần tốc độ lên mức trung bình thấp, rồi đến mức trung bình cao. Sau đó là mức cao nhất. Mình nhồi cho đến khi bột róc khỏi thành âu, kéo được màng mỏng thì dừng lại. Bột nhồi đạt sẽ dẻo bóng, sờ mát lạnh không bị nóng và kéo được màng mỏng. Bột khá dính tay nên trong suốt quá trình thao tác, mình sẽ rắc bột áo lên mặt bàn và xoa vào hai tay để chống dính. Mình chia bột làm 2 phần bằng nhau. Mình bê tròn 1 phần bột, rồi để vào âu, đậy kín mặt bột. Phần bột còn lại mình cho từ từ cacao đã chuẩn bị trước vào. Mình nhồi nhẹ nhàng cho đến khi bột có một màu nâu đồng nhất. Mình bê tròn khối bột, để bột vào âu, đậy kín mặt bột.
Rồi mình ủ cho cả hai khối bột nở gấp đôi. Bột nở đạt là khi vết lõm không đàn hồi. Mình đắm xẹp các bọt khí lớn. Rồi chia bột thành nhiều phần bằng nhau, chia làm 6 phần, 7 phần hoặc 8 phần tùy vào sở thích ha các bạn. Mình bê sơ từng phần bột. Rồi đậy kín mặt bột. Với khối bột màu nâu, mình cũng thực hiện tương tự như vậy. Rồi mình để cho các viên bột nghỉ 15 phút. Lúc này mình chuẩn bị khuôn. Nếu khuôn không có lớp chống dính thì mình quét một lớp bơ mỏng lên đáy khuôn thành khuôn và nắp khuôn. Rồi mình rắc lên một lớp bột. Dàn đều khuôn. Úp mạnh khuôn xuống mặt bàn để rơi hết các bột thừa. Mình bắt đầu tạo hình với viên bột màu nâu. Mình kéo dài viên bột, ấn xẹp các bấm khí. Vê dài từ chính giữa ra hai đầu bột. Bột khá đàn hồi nên mình vê dài từ từ cho đến khi bột có chiều dài lớn hơn chiều dài của khuôn một chút là được. Với viên bột màu trắng thì mình cán thành hình chữ nhật mỏng dài. Mình cán từ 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 chính giữa ra hai đầu. Đặt phần bột màu nâu lên, mình vuốt cho đều. Kéo hai mép bột áp sát phần bột màu nâu, mình dán kín mép bột. Phủ lên bột một lớp bột áo mỏng, mình vê nhẹ cho đều. Rồi để vào khuôn. Mình lần lượt đặt các phần bột khác vào khuôn. Xong rồi thì mình ép nhẹ mặt bột để ép hết không khí ở giữa các khe hở ra ngoài. Bây giờ nếu muốn mặt bột được liền lạc thì mình sẽ dán hai mép bột lại với nhau. Cái bánh này mình chỉ dán một phần thôi, còn phần này mình không dán để lát nữa mình coi thử xem sau khi nướng xong thì sẽ khác biệt như thế nào ha các bạn. Cũng có thể xếp bột ở bên ngoài. Đặt chồng các phần bột lên nhau. Dán kín các mép bột. Tạo thành một khối bột liền lạc, rồi đặt bột vào khuôn. Bột được ủ cho đến khi mép bột còn cách mép khuôn khoảng 1,5 cm thì chuẩn bị nướng bánh. Khi ủ bột mình đậy kín mặt bột để mặt bột không bị khô.
Bột nở đạt thì mình làm nóng lò 20 phút, nhiệt độ 200 đến 210 độ C, 2 lửa. Sau đó mình đưa khuôn bánh vào lò, đặt khuôn bánh ở giữa lò, mình nướng bánh với nhiệt độ 200 đến 210 độ C trong 30 phút, 2 lửa. Khi bánh đã chín, mình mở hé cửa lò khoảng 30 giây rồi mới lấy khuôn bánh ra ngoài. Khi lấy khuôn bánh khỏi lò, mình mở nắp khuôn. Và đây là phần mặt bánh liền lạc do hồi nãy mình dán kín mép bột. Còn đây là phần mình không dán kín mép bột nên có một đường mảnh như thế này. Mình tách thành bánh khỏi thành khuôn, rồi lấy bánh khỏi khuôn. Nếu dùng khuôn chống dính thì sẽ rất dễ. Lúc mới lấy khỏi khuôn, bánh còn nóng, rất mềm nên mình để nằm ngang như thế này. Khi bánh đã nguội thành bánh vững vàng thì mình xoay bánh thẳng đứng, mặt bánh hướng lên. Bánh nguội mình cho vào hộp đầy kín nắp để ở nhiệt độ phòng được 1 ngày. Sau đó cho vào ngăn mát tủ lạnh để được 1 đến 2 ngày nữa. Bánh ăn đến đâu mình cắt lát đến đó. Khi lấy bánh khỏi ngăn mát, mình làm nóng bánh ở nhiệt độ 100 độ C trong 15 phút. Khi đó mặt cắt của bánh sẽ hơi giòn, ăn rất ngon. Cảm ơn các bạn đã xem. Thân mời các bạn hãy đăng ký kênh ủng hộ Tú Vân Cooking và hãy nhấn nút chuông kế bên để nhận thông báo khi có video mới. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Thân chào!